Cảm ơn nha. Bữa nay buổi trưa thèm ăn mắm sống với xoài. Đây. Ở này mình cũng để đường này kia là mình cũng trộn sẵn rồi. Để mình cho ớt vô thôi. Chưa chưa tự nhiên cái thèm. Cho một miếng ớt khô vô luôn. Chua chua cay cay mặn mặn ăn nó mới đã. Mình trộn lên thôi. Ồ. Mắm sống mà ăn với xoài là khỏi nói luôn nha. Mời tất cả mọi người ăn xoài với mắm nha. Này là mắm cá chốt với mắm cá linh. Giác hoài mà không dính con mắm. Đây. Chua chua cay cay mặn mặn ngọt ngọt đã. Sò hòn nó chua. Củ hành tím nữa, ăn vô ngọt không? Nó nồng nó ngọt. Quá đã. Khổ rồi đó. Khổ qua này ăn rất là giòn nha. Nó đắng hơn cái khổ qua mình. Quá ngon. Cô xài này cạp ăn mới đã. Chua.